cá sầu có biết khóc không? Câu nói nước mắt cá sầu trong tiếng Việt cũng giống như crocodile tears trong tiếng Anh, mang ý nghĩa về sự giả dối và xảo trá. Nó vẽ ra hình ảnh một sinh vật vừa rơi nước mắt vừa ăn thịt con mồi, một hình ảnh rùng rợn nói lên bản chất hai mắt thường được gán cho loài bò sát cổ xưa này. Nhưng sự thật đằng sau câu nói cổ xưa này là gì? Cá sầu có thực sự rơi nước mắt hối hận khi đang ăn thịt con mồi không? Hãy cùng tìm hiểu thế giới của cá sầu và phân biệt giữa huyền thoại và thực tế. Niềm tin rằng cá sầu khóc những giọt nước mắt giả tạo khi giết con mồi không chỉ riêng có ở văn hóa Việt Nam. Quan niệm thú vị này đã gây tò mò cho con người qua nhiều thế hệ, vượt qua biên giới và văn hóa. Ý tưởng này đã tồn tại hàng thế kỷ, xuất hiện trong văn học dân gian và văn học cổ đại của nhiều nền văn minh khác nhau. Từ những trang sách cũ kỹ của các bản thảo cổ đến những truyền thống truyền miệng qua nhiều thế hệ, câu chuyện về loài bò sát biệt khóc vẫn còn tồn tại. Ví dụ, người Hy Lạp và La Mã cổ đại đã truyền bá những câu chuyện về cá sấu khóc để dụ dỗ những nạn nhân không ngờ tới. Những câu chuyện này không chỉ đơn thuần là giải trí, chúng được dệt nên từ chính những câu chuyện thần thoại và tín ngưỡng của họ. Hình ảnh loài bò sát dối trá này thậm chí còn xuất hiện trong các tác phẩm của Shakespeare, củng cố vị trí của nó trong ý thức phương Tây. Trong các vở kịch của mình, Shakespeare thường sử dụng hình ảnh ẩn dụ về nước mắt cá sầu để mô tả cảm xúc giả tạo và sự lừa dối. Một trong những ghi chép bằng văn bản sớm nhất liên kết cá sầu với những giọt nước mắt giả tạo đến từ thế kỷ Pambime. Những văn bản ban đầu này cung cấp cái nhìn thoáng qua về cách tổ tiên chúng ta nhìn nhận thế giới tự nhiên và các sinh vật trong đó. Một cuốn sách dự ký có tựa đề The Travels of Sir John Mandeville mô tả cá sấu là loài sinh vật sẽ giết người, sau đó chúng sẽ khóc thương cho họ, rồi ăn thịt họ. Mô tả sống động và có phần rùng rợn này đã thu hút trí tưởng tượng của độc giả vào thời điểm đó. Mô tả sống động này, mặc dù có thể dựa trên lời đồn đại và phóng đại, đã góp phần tạo nên huyền thoại lâu đời về loài bò sát đạo đức giả. Truyền thuyết về loài cá sấu biết khóc vẫn tiếp tục là một biểu tượng mạnh mẽ của sự lừa dối và giả dối trong nhiều nền văn hóa khác nhau trên thế giới. Mặc dù hình ảnh cá sấu rơi nước mắt khi đang ăn thịt con mới là một câu chuyện hấp dẫn, khoa học đưa ra một lời giải thích thực tế hơn. Cá sấu, giống như nhiều loài bò sát khác, có ống dẫn nước mắt đóng vai trò sinh lý quan trọng. Tuy nhiên, những giọt nước mắt này không phải là biểu hiện của tội lỗi hay hối hận. Thay vào đó, chúng phục vụ mục đích thiết thực là bôi trơn mắt cá sấu, giữ cho mặt sạch sẽ và ẩm ướt, đặc biệt là khi con vật ở ngoài nước. Việc ăn, đặc biệt là những bữa ăn lớn, có thể kích thích ống dẫn nước mắt của cá sấu, khiến chúng trông như đang khóc. Tuy nhiên, phản ứng sinh lý này hoàn toàn là vô thức và không liên quan gì đến cảm xúc. Vượt ra ngoài những giọt nước mắt, cái nhìn vệ sinh lý học của cá sấu. Để hiểu rõ hơn tại sao cá sấu không thể khóc bằng nước mắt cảm xúc, chúng ta cần xem xét cấu trúc não của chúng. Bộ não của cá sấu rất thú vị về sự đơn giản và hiệu quả của nó. Không giống như con người, có bộ não rất phức tạp và có khả năng biểu lộ nhiều cảm xúc, cá sấu có cấu trúc não sơ khai hơn. Cá sấu sở hữu hệ thống limbic tương đối nguyên thủy, là phần não chịu trách nhiệm xử lý cảm xúc ở người và các loài động vật có vú khác. Hệ thống limbic nguyên thủy này có nghĩa là phản ứng cảm xúc của chúng là cơ bản và theo bản năng, chứ không phải là sắc thái và phản ánh. Điều này cho thấy rằng cá sấu trải nghiệm cảm xúc khác với chúng ta, và những cảm xúc phức tạp như tội lỗi hay hối hận có thể nằm ngoài khả năng của chúng. Hành vi của chúng bị chi phối bởi bản năng sinh tồn hơn là bất kỳ hình thức phức tạp nào về mặt cảm xúc. Do đó, nước mắt của chúng chỉ đơn giản là một nhu cầu sinh học. Những giọt nước mắt này có tác dụng giữ cho mắt của chúng sạch sẽ và không có bụi bặm, đảm bảo chúng có thể nhìn rõ khi săn mồi hoặc di chuyển trong môi trường của mình. Cũng giống như con người chớp mắt để giữ ấm cho mắt, cá sấu dựa vào nước mắt để bôi trơn. Đây là một chức năng quan trọng, đặc biệt là khi môi trường sống của chúng thường khắc nghiệt và khô cạn. Việc quá trình tự nhiên này đôi khi trùng khớp với việc ăn chỉ là một sự trùng hợp ngẫu nhiên, mặc dù nó đã gây ra nhiều thế kỷ hiểu lầm và tạo nên huyền thoại. Hình ảnh cá sấu rơi nước mắt khi đang ăn thịt con mồi đã dẫn đến huyền thoại về nước mắt cá sấu, nhưng thực tế, đó chỉ là một phản ứng sinh lý tự nhiên. Cá sấu, bậc thầy lừa dối. Mặc dù quan niệm cá sấu khóc giả tạo để dụ con mồi là một huyền thoại, nhưng nó đặt ra một câu hỏi thú vị về chiến lược săn mồi của chúng. Loài bò sát cổ xưa này đã tồn tại hàng triệu năm, tiến hóa và hoàn thiện phương pháp sinh tồn của chúng.
Kỹ thuật săn mồi của chúng là sự pha trộn hấp dẫn giữa sự kiên nhẫn, lén lút và sức mạnh thuần túy. Cá sấu có khả năng lừa dối không? Theo một cách nào đó, đúng vậy. Khả năng ẩn mình cho đến phút cuối cùng của chúng là một hình thức đánh lừa tự nhiên. Chúng sử dụng môi trường của mình để tạo lợi thế, hòa mình vào nước, bùn và tham thực vật. Mặc dù chúng có thể không rơi nước mắt giả tạo, nhưng những loài bò sát này chắc chắn là bậc thầy phục kích. Những cú tấn công bất ngờ, bùng nổ của chúng khiến con mồi hầu như không có cơ hội trốn thoát. Chúng là những kẻ săn mồi cực kỳ kiên nhẫn, thường nắm chìm dưới nước, hòa mình vào môi trường xung quanh khi chờ đợi thời điểm thích hợp để tấn công. Sự kiên nhẫn này là chìa khóa thành công của chúng, cho phép chúng tiết kiệm năng lượng cho đến khi thời điểm hoàn hảo đến. Khả năng ngụy trang và bất đồng trong thời gian dài này có thể bị hiểu nhầm là một hình thức lừa dối. Tuy nhiên, nó thiên về sự sinh tồn và hiệu quả trong môi trường sống tự nhiên của chúng. Chúng không chủ động đánh lừa con mồi bằng những cái màn thể hiện cảm xúc giả tạo, nhưng chiến thuật săn mồi của chúng phụ thuộc rất nhiều vào sự lén lút và bất ngờ, những hình thức lừa dối hiệu quả trong thế giới động vật. Sự pha trộn giữa sự kiên nhẫn, ngụy trang và tấn công bất ngờ này khiến chúng trở thành một trong những kẻ săn mồi hiệu quả nhất của tự nhiên. Tách biệt huyền thoại khỏi thực tế. Huyền thoại lâu đời về cá sấu biết khóc nhắc nhở chúng ta về việc chúng ta dễ dàng nhân cách hóa động vật như thế nào, gán cho chúng những cảm xúc và động cơ của con người với khả năng nhận thức rất khác nhau. Mặc dù cá sấu chắc chắn là những kẻ săn mồi lão luyện với tài phục kích, nhưng nước mắt của chúng chỉ là một phản ứng sinh lý thuần túy, chứ không phải là một chiến thuật tính toán để lừa dối con mồi. Hiểu được khoa học đằng sau nước mắt cá sấu cho phép chúng ta đánh giá cao những sinh vật này về những gì chúng thực sự là. Loài bò sát hấp dẫn với một bộ thích nghi độc đáo đã cho phép chúng phát triển mạnh mẽ trong hàng triệu năm. Kết luận, không có nước mắt nào dành cho con mồi của chúng. Câu nói cá sấu biết khóc có thể là một cách nói hòa mỹ để mô tả sự giả dối của ai đó, nhưng nó không phản ánh đúng thực tế về hành vi của cá sấu. Những loài bò sát hùng mạnh này tuy có khả năng tạo ra cả sự kinh ngạc lẫn sợ hãi, nhưng không bị chi phối bởi những cảm xúc phức tạp như tội lỗi hay hối hận. Nước mắt của chúng không mang bất kỳ ý nghĩa cảm xúc nào, chỉ đơn giản là minh chứng cho sự hiệu quả đáng kinh ngạc của thiết kế tự nhiên.